clichés qui sont indispensables au compte rendu. Il y a des guidelines qui ont été faits, en particulier pour deux éléments que sont la coupe axiale de l'abdomen. Thì trong cái phiếu một cái hình ảnh bắt buộc phải có là đó là cái hình ảnh mà cắt qua cái chu vi của như thế này. Vous allez voir, on va en reparler tout à l'heure. En particulier, il y a des items bien précis qui permettent de dire oui, cette coupe est normale, non, cette coupe est anormale. Thì trong cái phiếu cái chỉ rõ nếu như thế trong cái hình ảnh như thế này nó có chính xác hay không, đúng hay là không đúng. Alors, à la fois sur la coupe du périmètre abdominal transverse, mais aussi lorsqu'on explore l'abdomen, on explore les reins. Thì thêm đó đặc biệt trong điều 2, điều 3 là ngoài những tốt mà điều mặt cắt mà điều thì có cái chu vi của bụng thì phải có cái mặt cắt đi qua hai cái thằng như thế này. Donc les aspects échographiques normaux au premier trimestre. Ở đây một số cái hình ảnh bình thường cùng của từng cái vị của thai kỳ. Il y a des structures qui sont visibles obligatoirement en dépistage. Thì có những cái cấu trúc mà mình phải nhìn thấy được trong cái con số trong vị 1. Alors, en dépistage, qu'est-ce qu'on nous demande? De voir la paroi abdominale antérieure. Thì trong cái khi con số vị 1 thì mình phải thấy được cái thân bụng phía trước. Comment on peut la voir? Soit sur une coupe transversale habituelle ou sur la coupe sagittale médiane. Thì cái để quan sát cái thân bụng phía trước thì mình có thể quan sát cái mặt cắt ngang hoặc là mặt cắt dọc. Et qu'est-ce que l'on va repérer? C'est l'intégrité complète de la paroi antérieure avec sur la coupe sagittale la sortie des vaisseaux ombilicaux, les artères et la veine, et au niveau de la paroi antérieure, au niveau de la veine ombilicale, la paroi est bien lisse et bien fermée. Thì đến cái mặt cắt mình quan sát thân bụng được thì nó phải quan sát được cái độ áp cái mạch máu của tiết ruộng nó cắm vào cái thân bụng nó tiết ruộng ở đây, và cái mặt cắt này mình cũng thấy được cái tình mạch ruộng trong thân, quan sát cái sự liên tục của cái thân bụng. Donc, ce qu'il faut retenir au premier trimestre, qu'il faut faire attention, c'est de ne pas se faire piéger par la hernie physiologique. Thì trong kỳ 1 này nó có một cái bệnh mà mình nếu không biết có thể nhầm, đó là cái thoát vị ruộng sinh lý. Alors, cette hernie physiologique disparaît à 12-13 semaines, mais elle peut persister sous la forme d'une toute petite hernie. Et ne pas prendre ça pour de la pathologie, on est à la limite des images qui sont présentes et qui vont disparaître après. Thì được cái câu thứ 11 thai kỳ thì mình có thể quan sát thấy cái tuổi thọ vị ruộng đây, nhưng mà đây là có cái độ sinh lý thì nó sẽ biến mất sau cái tuần thứ 12 hoặc là thậm chí tuần thứ 13. Thì khi mà được cái tuần thứ 11, 12 nó thể quan sát thế này, nó không ngồi kẹp rõ nó có cái ruộng. Nhưng mà từ từ các hình ảnh này nó nhỏ chứ nó không có lớn. Oui, on la voit bien lorsqu'on utilise le 2D standard. Hein. Vous voyez, on la voit bien ici. Ça fait une petite haussure. Et puis lorsque le 3D apporte pas grand-chose, mais c'est essentiellement le 2D qui montre cette petite image, là, vous voyez, comme ça, avec le cordon qui s'en va dessus. Thì đây là cái tương tự 11 nên quan sát nó thấy cái hoặc vì nó cái hình đất dọc các ngang và cải tạo 3D như thế này, thì đây là nó là có cái số sinh lý bình thường thì không phải bệnh lý. Donc s'il y a deux clichés qu'il faut mettre dans le compte rendu au premier trimestre, ce sont ces deux clichés-là. Trong cái vị 1 thai kỳ thì bắt buộc phải có chụp được hai cái hình ảnh có bụng, đó là một cái hình ảnh các ngang, hình ảnh các dọc và đi qua cái ruộng như thế này. Alors, à côté de ces images indispensables, il y a un certain nombre d'éléments que l'on peut voir et qui peuvent être source soit d'erreurs, mais aussi de début de diagnostic. Thì trong cái hình ảnh bắt buộc về việc đó thì mình phải quan sát một số cái cấu trúc mà mình có thể nhìn thấy được để mà giúp ích trong cái chẩn đoán. Alors, un élément que l'on voit
habituellement, c'est l'œsophage. Và cái cấu trúc thứ nhất mình thấy có sẵn để chúng ta rất là rõ đó là cái thực của. Alors, sous la forme d'un double zone hyperécogène avec un double liseré, on voit bien ici, on voit bien là. Vous voyez ici. Cái thực của nó tương thể hiện được cái hình ảnh hai cái đường vật song song như thế này, đi đều đồng song song như thế này, hai đường vật. Qui part de la zone oropharyngée qui descend jusqu'au diaphragme. Nó đi từ cái cung hầu họng đấy cho đến cái cung tâm vị thực quản đây, không bị dài đó. Et lorsqu'on est sur un plan sagittal strict, on peut voir les coupoles diaphragmatiques ou du moins l'interface thoraco-abdominale. Các cái mà các dọc này bên ngoài cái thực quản con có thể quan sát được cái cơ quan không mà phong cách bụng ngực. Vous voyez sur un cliché standard pris au hasard, au moment de la mesure de la nuque, on voit ici. Voilà. Đây cái mà các dọc tuần bên ngoài mình thấy được cái lượng mơ ngại, mình hay gọi là đồ mơ ngại đấy, và đây là cái thực quản song song như vậy, hai mặt song song. Alors, dire que l'on va faire un diagnostic au premier trimestre d'une anomalie de l'œsophage, non. Mais ça renseigne quand même se dire, oui, on a vu la structure. Tức là trong cái quý một thực quản, trong quý một HD thì để mình chẩn đoán là các thương thực quản thì mình chưa được đặt ra. Tuy nhiên mình có thể quan sát được, mình có thể theo dõi phía sau đó. Alors, qui dit œsophage dit déglutition. Et au premier trimestre, on peut très bien voir les mouvements de déglutition du petit fœtus. Vous voyez, on voit bien des petits mouvements de déglutition. Trong cái quý một HD mình quan sát được cái động tác nuốt của đứa bé. Qui dit déglutition, on doit pouvoir voir l'estomac au premier trimestre. Trong quý một mình cũng quan sát được cái dài cái mặt cắt ở đây. Si on fait un bon plan de coupe au niveau de l'abdomen, on doit voir qui passe par la veine ombilicale et l'estomac, on doit pouvoir faire ce cliché-là. Nếu mình một cách đẹp tuần thì mình ngoài cái thời gian mình có thể quan sát được cái từng vật số ở đây, đi qua một vùng đây. Et j'ai surligné, on voit la veine. Alors on ne voit pas nécessairement la bifurcation du trompon, mais on voit la veine ombilicale et on voit l'estomac. Chú ý đến cái mặt cắt trục á, thì từng vật số là mình không thấy được cái chỗ cắm vào, nhưng nếu ta thấy cái chỗ cắm vào nên nó hơi thấp, nên khi là mình chỉ thấy cái đoàn nó cài lên phía trên, cái này là trục, con nó thấy khi mà thấy được cái từng vật số nó lên cái đoàn cắm vào cái số là mặt cắt nó không thể trục. À l'inverse, c'est pas parce qu'on ne voit pas l'estomac au premier trimestre que l'on va dire qu'il y a une anomalie. Nếu mình không thấy cái dài thì mình thiếu hồi là cái luồng nó bất thường. Et si on fait un balayage transversal axial, vous voyez à un moment donné, on passe par le fossé crânien, les membres, le thorax, et on a ici, hop, voilà, on a vu passer la coupe transverse abdominale. Thì khi mình quẹt từ mặt cắt từ đâu đến cắt, từ cắt đến đâu như này thì nó sẽ đi qua được cái bụng bụng, nó sẽ quan sát được. Alors un autre élément, alors là c'est vraiment pour le diagnostic, au premier trimestre ça n'a pas tellement son importance, mais c'est simplement pour monter de l'imagerie. On peut voir au premier trimestre, arriver à voir au premier trimestre le pancréas. Chỉ một cái cấu trúc mà mình có thể quan sát được thì cũng đặt ra thì cũng hơi khó nhưng mà cũng không đòi hỏi đó là cái tùy ở đây. Voilà, vous voyez ici on a l'estomac, on a les deux reins qui sont là et on devine ici une petite zone hyperécogène qui correspondrait au pancréas. Thì nếu mà các bạn thấy đây là cái gai, đây là hai cái thằng hai bên cái tùy nó nằm ở đây là hơi cắn thôi ở một chút. Autre élément qui est visible au premier trimestre, c'est l'aspect un petit peu hyperécogène des anses intestinales. Thì chỉ trong cái một mình có thể quan sát được cái ruột nó gồm những cái quái ruột nó cắn thôi ống như thế này. Alors, la
présence des anses hyperécogènes, c'est naturel au premier trimestre. Elles peuvent être un petit peu plus hyperécogènes dans une situation bien particulière. C'est lorsque les dames ont saigné au premier trimestre, lorsqu'il y a eu des métroragies au premier trimestre. Il y a une diffusion à travers des membranes du sang et des hémosidérides. Le petit bébé, comme je vous ai montré, il déglutit le liquide et ça se retrouve au niveau des anses intestinales qui sont un peu hyperécogènes. Như vậy thì tắm hơi ấm trong ruột nên có thể giải thích thì có thể hơi tắm nhiều hơn một chút, nhưng mà nó không phải là vấn đề điều trị, bởi vì sao trong cái quá trình mang thai của thì đâu nó hay thì nó có hay xuất hiện trên trong cái ruột hội khi được đại mà nuốt cái chất nó xuất hiện đó và nó sẽ oxygen ở trong ruột nên khi là những tắm hơi ấm nó xuất hiện bên đường. Dans le même ordre d'idées, on peut voir le foie et l'ébauche de la vésicule dès 13 semaines. Thì một cái quan sát nữa có thể thấy đó là cái gan và cái túi mật. Vous voyez là aussi, on voit sur ce cliché-là l'aspect un petit peu hyperécogène et tubulé au niveau des anses intestinales. Et ici, là. Thì ở đây mình cũng có thể thấy được đây, bên này rõ hơn. Đây nó thấy cái đôi ruột nó áp hơn như thế này nó xử lý bình thường, đây là túi mật, còn đây là gan. Dernier élément que l'on peut voir au premier trimestre, ce sont les reins, sous forme de deux petites zones dans la coupe transversale basse, moyenne, je veux dire. On a deux zones qui sont un petit peu plus hyperécogènes. Vous voyez ici, on les voit là, je les ai surlignés, en coupe sagittale ou en coupe transversale. Có một cái cấu trúc mà mình có thể thấy được đó là phần hai bên trên và các nát nó hơi khác hơn thế này và trên cái mặt tất cả các nát theo sự có thế nào. Au premier trimestre, les reins apparaissent un petit peu hyperécogènes, mais on ne voit pas encore la différenciation corticomédulaire de façon précise. Trong kỳ một thì mình thấy cái phần cấu trúc bình thường của nó ám hơi ấm nhẹ một chút, mình chưa thấy được cái sự phân biệt tùy mò rò trong cái kỳ một của thai kỳ. Voilà, vous voyez les reins. Hai cái phần như thế này. Vous allez voir ces éléments que l'on voit au premier trimestre. Et bien, on va les retrouver au deuxième et au troisième trimestre avec leur différenciation et leur évolution. Mais c'est pour dire que dès le premier trimestre, tous les éléments sont en place et ils ne vont simplement que se développer au deuxième et au troisième trimestre. Như vậy thì trong kỳ một các cái nhắc lại thì thằng chưa có phân biệt bị mò rò. Thì trong kỳ một của thai kỳ thì các cái cấu trúc nó đã có hiện diện rồi. Tuy nhiên thì nó đến kỳ 2, kỳ 3 thì nó tiến triển phát triển. Trong kỳ một nó có đầy đủ cả rồi. Et quand je disais hier avant-hier, les anomalies du deuxième trimestre, pour 40%, elles sont déjà installées au premier trimestre, simplement pour montrer les images. Chúng ta sẽ có thấy một số cái thế nào mà mình có thể quan sát kỳ một và trong kỳ một nhưng mà mình chỉ được kết luận trong kỳ 2, kỳ 3. Donc, le gros morceau de l'examen de l'abdomen, c'est essentiellement au deuxième trimestre, avec deux étapes, la partie dépistage et la partie diagnostic. Trong kỳ 2 của thai kỳ thì mình trong kỳ có làm số thì qua cái mục đích con số con có cái mục đích để chẩn đoán được. Con số có nghĩa là phát hiện và chẩn đoán có nghĩa là phát hiện cái chẩn đoán một gì có thương gì đó. Vous avez vu dans les items du compte-rendu d'échographie au deuxième trimestre, il y a un élément qui ne fait pas partie nécessairement de l'abdomen, c'est le liquide amniotique. Mais c'est lié parce que les anomalies du liquide amniotique peuvent être dues à des anomalies digestives. Trong kỳ 2 thì mình phải quan sát cái đường mối bởi vì đường mối nó có thể phản ánh cái một số bất thường liên quan đến tiêu hóa hoặc là hiện nhiều hoặc là bệnh Donc il y a deux techniques de mesure du liquide amniotique, soit la mesure de la plus grande citerne ou de la mesure des 4 cadrans selon la technique de Phelan. Thì trong cái cách đó của đường gọi là có hai cái cách đó chính mà cách đó là cái gọi là cái xấu nhất của là có mỗi cách đó thứ hai là cách đó bộ gốc một cái có mỗi. Alors pourquoi il est important de connaître
mentionner le liquide amniotique parce que les échanges au deuxième trimestre au niveau du fœtus et du liquide amniotique se font essentiellement par la déglutition et par l'émission des urines. Trên trong cái sinh lý mà tròn tuổi rồi có hai cơ chế thứ nhất là thai nhi nụ ruột mỗi cái cơ chế thứ hai đó là nó đi tiêu ra cái có mỗi. Ce qui a pour conséquence que quand il y a une pathologie digestive, elle ne se manifestera principalement qu'au deuxième trimestre. Thì phần lớn các cái bất cứ của hệ tiêu hóa thì nó có cho biểu hiện trong cái kỳ 2 với cái đá bụi. En particulier les aprésies digestives. Thì đó là một cái gốc nó phản ảnh một bất cứ cái tiêu hóa. Alors, voilà les clichés que l'on va avoir besoin au deuxième trimestre. Le diamètre abdominal transverse, on va y revenir, la coupe parasagittale gauche et éventuellement l'autre coupe qui montre l'interface thoraco-abdominale. On va retrouver les items, les éléments que l'on avait évoqués au premier trimestre. C'est l'aspect de la paroi abdominale avec la fermeture de celle-ci, en particulier au niveau de l'orifice ombilical, que ce soit en coupe sagittale ou en coupe axiale. On voit les vaisseaux qui traversent de façon bien nette la paroi abdominale. Et donc on voit bien, je vais le surligner, vous voyez la peau, les vaisseaux qui partent à l'intérieur. On ne doit pas voir sur le plan axial, avec le codage couleur, on peut voir un tout petit peu mieux, justement ce passage au niveau de l'orifice ombilical qui montre bien que la paroi abdominale est bien fermée. Sur une coupe axiale, en aucun cas on doit voir des vaisseaux. Ce n'est que sur la coupe sagittale que l'on peut voir les vaisseaux intra-abdominaux. Voilà, je vais surligner un petit peu. Vous voyez, en coupe axiale, on ne doit pas voir les vaisseaux intra-abdominaux, alors qu'en coupe sagittale, on les voit. Alors, donc comme je vous disais tout à l'heure, il y a une coupe de référence, c'est la coupe du périmètre abdominal transverse, avec un certain nombre de repères qu'il faut bien connaître. Alors, ces repères, c'est le rachis, le sinus forte et les surrénales. C'est trois seuls éléments indispensables. Alors pourquoi on s'arrête là? Parce que les autres éléments sont susceptibles de variations qui peuvent être présents ou pas sans qu'il y ait d'anomalie.
l'estomac, l'aorte, la veine cave inférieure. Voilà. Donc là, je les ai surlignés. La bifurcation du tronc-porte, le surrénal, le rachis et l'estomac éventuellement, l'aorte sur le versant gauche du rachis et la veine cave inférieure à la pointe de la surrénale. Il est bien important de reconnaître sur ce plan de coupe-là le sens de la bifurcation du sinus porte, qui est à l'inverse de la position de l'estomac. Ça permet de connaître le situs du bébé, de savoir quelle est la droite de la gauche, lorsqu'on sait où se trouve la tête, le pôle céphalique. Vous avez marqué les éléments complémentaires. Donc, pour pouvoir affirmer que l'examen est bien fait, on a ce qu'on appelle un contrôle de qualité du périmètre abdominal. Donc, alors, je reprends mon tableau que j'avais tout à l'heure, où on a des critères obligatoires et des critères qui ne sont pas nécessairement obligatoires, comme je le disais tout de suite. Donc, vous voyez que le blanc soit bien... non, reviens en arrière. Que le blanc soit bien symétrique. La présence de l'estomac, ce n'est pas une obligation. On doit bien voir le sinus porte. Les surrénales sont bien vues, mais les reins ne doivent pas être vus. Et normalement, pour faire la bonne mesure, il faut que la coupe abdominale occupe la moitié de l'image. C'est-à-dire qu'il faut que lorsque vous avez un cliché, on ne mette pas un petit abdomen grand comme ça sur une image grande comme ça. Il faut qu'au moins on dit que que ce soit la coupe de l'abdomen, la coupe du pôle céphalique, ça occupe la moitié de l'image. C'est une question de vision, tout simplement. Alors oui, pour l'estomac, j'ai mis un point d'interrogation parce que, effectivement, il est présent, c'est bien, mais quelquefois l'estomac peut s'être vidé ou pas bien rempli sans que ça soit anormal. On sera plus intrigué par un petit estomac que par un estomac un peu gros. Parce que petit estomac, dans la tête, ça veut dire ah, est-ce que mon œsophage est bien perméable? Si sur un cliché standard, en routine, si on voit un gros estomac, on dira bon, s'il n'y a rien d'autre, c'est bon. Et si on ne voit pas nécessairement l'estomac, un petit estomac, eh ben, on aura plus dans la tête, on se dira peut-être, ah, il y a peut-être quelque chose au-dessus, c'est-à-dire que l'œsophage peut présenter une anomalie.
il y a sur ce plan de coupe-là, donc on va faire une biométrie. Et cette biométrie, il faut faire attention de bien positionner les calipeurs. Et comme toute structure solide en échographie, on mesure à l'extérieur. Alors qu'une structure liquidienne, on mesure en intra. Donc en anglais, on dirait la mesure extérieure, c'est outside. Et la mesure d'une structure liquidienne, c'est inside, comme la nuque, par exemple. Thì như vậy nên là một cái chị của cô quan trọng là nên đặt cái con tròn đó, tự nhiên đó là phải báo phủ vừa đủ cái giá vô cùng ở đây là tốt. Giống như là các chị nhận một cái cách mà đặt con tròn đó thì con số lúc đó bây giờ đặt thì mình sẽ đo phía ngoài, mình sẽ đo viên phía ngoài, còn để con số lúc đó là dành túi dịch á, những cái túi dịch đó để chẳng hạn thì mình sẽ đo phía trong. Donc hier, vous avez vu, lorsque j'ai fait la dernière écho, hier après-midi, on a insisté sur des images qui peuvent être trompeuses, en particulier avec les piliers du diaphragme et la surrénale. Souvent, on voit des clichés du périmètre abdominal qui passent par les piliers. Alors vous direz, c'est juste à quelques millimètres près, mais normalement, la surrénale, le pilier, c'est un aspect plutôt en triple feuillet, alors que la surrénale est légèrement bombée avec une hyperéchogenicité intrasurrénalienne. Alors, souvent on nous dit oui, mais parce que les machines actuelles sont plus précises, sont un petit peu plus fines. C'est pas vrai. Parce que là, j'ai retrouvé un cliché qui a 20 ans. Et regardez déjà à l'époque, avec ce cliché-là, déjà on avait dit attention, il faut faire attention, ça ce sont les piliers du diaphragme, et ça c'est la surrénale. Et le cliché là, il a 20 ans. Nhiều khi bên máy người nhiều giá máy đẹp rồi nên là trường hợp chân trù hay một chút nhưng có thể nói là phải đây là những cái nặng của sâm của cách đây là 20 năm tới đây là bạn một đây là để không kịp nên là rõ chân trù hay mình như vậy phải trường hợp là năm thì đóng hơn là năm như vậy hai ngày khác nhau đến hôm nay mình sẽ được cung cấp hai. Simplement, juste une petite parenthèse sur la réflexion de Michel. Regardez simplement ça, l'ensemble. Regardez sur la projection là. Et puis regardez cette projection-là. On a l'impression qu'ici, c'est un petit peu flou. Et là, c'est beaucoup plus net. Donc, c'est une question de machine et une question de réglage. Il suffit que vous ayez trop de contraste ou pas assez de contraste sur la machine, trop de gain ou pas assez de gain, et ben vous avez deux images qui, pourtant, vous voyez, c'est exactement la même, mais qui a un aspect complètement différent. Et je ne vous dis pas... Là-bas, c'est la motivation de la jeunesse. Ici, c'est le déclin du vieux. Ça va. Et donc, dernièrement, il m'a coupé. L'aspect différent avec les réglages. Et ici, c'est essentiellement le problème des réglages. Alors, et je ne vous dis pas, après, lorsqu'on sort une impression sur du papier, parce que ça, ce sont des images qui sont tirées directement des machines, là, vous avez une impression là, qui est parfaite.
quelquefois l'impression sur du papier de compte rendu, même en changeant les lunettes, et ben quelquefois pour revoir des images, c'est difficile. Donc, alors, on imprime, oui, encore, mais de moins en moins, je pense qu'on va imprimer. On fera un système électronique où les gens iront chercher sur une base de données les images. On voit bien des images comme ça sont directement tirées de la machine, alors que l'impression, alors en plus, si on fait des petits clichés là, pour que ça loge sur un seul compte rendu, c'est pas un reproche, hein, mais effectivement, hein, donc de plus en plus, moi je dis aux gens qui font de l'éco, gardez vos images sur les machines, parce que on peut en avoir besoin pour faire un autre compte rendu ou faire une présentation. Một về vấn đề nữa là liên quan đến cái tên nặng là đối với thầy thì năm nay thầy đang hạn chế cái việc là in cái tên nặng cái để thực sự là mình in ra nó cũng nhìn nó không rõ cái giá thì nó cũng mơ thôi, đặc biệt là in ra lên nhiều cái đó thì nhìn lại nó có sao này mình phải lại cả những cái giờ này thì cũng có cơ họ để lên là tương lai nên lưu lại trong cái phải góc phải hình phải ảnh sau này chiều sau này mình chạy tơ kiểu trả lời con chiều và gửi cho họ cái phải ảnh sau này họ có thể lưu lại thì nó hay hơn. Donc là, c'était un petit aparté sur les réglages des machines. C'est capital, hein, le réglage des machines. Donc on a vu la coupe abdominale, il faut bien connaître. Il y a là, comme au premier trimestre, moins au premier trimestre, au deuxième trimestre c'est indispensable, c'est l'arbre rénal-urinaire qui va être bien vu. Donc les reins doivent être bien vus. On peut les explorer sur 3 plans de coupe, axial, sagittal ou frontal. Avec ces clichés-là qui montrent, avec le dos en avance, quelquefois pas facile de l'obtenir, avec comme point de repère, on va y revenir, les deux cavités cliniques et la différenciation corticomédulaire. Alors, comment on fait lorsqu'on part du périmètre abdominal transverse? Il suffit de se décaler à 90 degrés sur le côté pour montrer le plan du rachis avec de part et d'autre les deux reins. Montrer la vidéo. Et on part du plan du périmètre abdominal. Vous voyez les piliers, les surrénales sont là. On tourne à 90 degrés et on affiche le plan de dos sur un plan axial où on a le rachis au milieu avec les vertèbres et les deux reins de part et d'autre. Alors, 90 degrés, comme ça. C'est-à-dire qu'on est. Voilà. Voilà. C'est pas le bébé qui tourne, vous voyez, c'est ma main qui tourne. D'accord? On était sur le plan axial comme ça, et on va soit d'un côté, soit de l'autre en fonction de la position du dos, et on tourne à 90 degrés. Il faut faire attention lorsqu'on fait cette manœuvre de ne pas partir. Il faut vraiment rester à 90 degrés.
faire marcher là? Ah ouais, voilà. Donc, on va obtenir ce cliché-là, où on a les repères de rachis et les deux reins de part et d'autre. Ça donne un aspect un petit peu comme le nez avec des lunettes. Như vậy thì việc mà các có hai phần ngắn có hai phần thân thể và cột sống ở đấy, hai phần là hai bên ở đây có thể gần tùy vào thì đây nói là sẽ có một cái mặt giống như là một cái mặt thì cột sống nó phải bù ra hai bên hai cái góc mắt để Un peu, hop, on a l'impression de voir. On apprécie la différenciation cortico-médulaire. Vous voyez ici, on a bien le rachis, le côte du rachis, les deux cavités péliques, et puis la différenciation cortico-médulaire de part et d'autre. Như vậy thì hai bên thấy rõ cái mặt là hai phần của cái phân biệt là tùy vỏ tùy phần nó dạng hơn về phần nó mới thấy rõ được ở đây cột sống là dựa trên vòng lưng. Alors, on peut s'aider du triplan avec un mode TUI en faisant un plan d'acquisition en partant du rachis. On déclenche l'acquisition 3D et donc le 3D va nous permettre de se repérer à la fois par rapport au dos, par rapport au rachis et de se positionner les deux reins. Vous voyez ici l'acquisition est faite sagittale. On a déclenché, la machine a balayé de part et d'autre du dos et on a des plans de coupe qui passent selon les niveaux, par les piliers du diaphragme, par les reins. Et sur le plan de coupe sagittal, on va repérer le cône terminal, car les reins, en particulier les cavités péliques, sont naturellement au deuxième trimestre au niveau du cône terminal. C'est un bon repère. Cône terminal au niveau du dos, les reins au niveau de l'abdomen. Như vậy thì ngoài cái khảo sát 2D cũng như khi mình có thể sử dụng thêm cái kỹ thuật là vậy thể tích và những cái máy hiện đại để nên sẽ ra một cái series thêm nhiều cái hạng như vậy thì cái kỹ thuật của mình ở đây là mình sẽ cắt cái mặt cắt sagittal và qua vùng cổ sống và mình ghi lại cái độ nó có cái nóng tấn công ở đây tại vì một cái mốc nó mà người nhớ là cái tùy ở đây nó sẽ dừng lại ở ngắn mốc về phần ở hai bên cho nên là mình được cắt ở ngắn này thì hẳn được chọn như vậy và bên này thì cũng 3D thì cái máy nó sẽ vẽ một lượng thể tích của thể tích là từ đây đến đây và từ trái qua bên phải vậy là cho mình một loạt cái hẳn bên ba bên phải và nó còn là ASEAN nó sẽ vẽ từ cái gì là chân nó trụ hoặc tuyến thường thân cho đến là đến hai cái phần hai bên vậy mình thấy được rõ to một cái cấu trúc của hai phần hai bên vấn đề phần tùy vỏ. Et j'aime bien, moi, faire ces clichés-là, que ce soit sur le plan axial ou sur le plan sagittal, parce que non seulement ça renseigne sur la position du dos, la position des reins, mais ça renseigne aussi sur l'aspect des vertèbres, avec un aspect un petit peu en toit de pagode. Vous savez, on a l'impression d'avoir une petite pagode. Et puis, surtout de l'intégrité du revêtement cutané. Như vậy thì thầy rất là thích ăn cái kỹ thuật 3D nó có cái vô lưng cả người thay vì nó không chỉ là những cái khảo sát về thần và vô lưng và trên cái mặt phẳng là ASEAN về sai tham nó có cái khảo sát được là các cái xương cột sống nó vô lưng thắt lưng cô ở đây như này là các cái nặng đấy là đau cái nặng cái mãi chua về hai cái mặt lắm cột sống ở hai bên ở đây và quan trọng hơn nữa là đau như này thì sự con là liên tục được đánh giá vô lưng. Alors, ce plan de coupe, il est réalisable de façon parfaite lorsque le dos est en avant. Mais vous allez voir que quelquefois, le dos il est postérieur. Donc, il faut utiliser d'autres artifices pour pouvoir bien voir, essayer de voir les reins. Et il y a deux coupes qui peuvent être intéressantes, c'est les coupes parasagittale droite et parasagittale gauche. Như vậy thì khi mà cái lưng nó bay được thì mình làm rất là tốt và cái kỹ thuật 3D đó nhưng mà khi mà một số trường hợp khi mà cái lưng nó đè ở phía sau cổ sống
les repères. Donc l'interface thoraco-abdominale, à droite, la vésicule, le rein, à gauche, le cœur, l'estomac, l'interface thoraco-abdominale et le rein. Như vậy thì ở đây là bỏ cái sơ lô lên vào trong mọi quy dễ thì ở đây lên nó các sang sang nó gần như phải thì mình sẽ thấy được là phổi vòng mang phía bên phải gan túi mật ở đây là thần phải còn khi qua phía bên trái thì mình sẽ có đây là phổi trái tim vòng mang bên trái dạ dày và thần trái. Et là, ces deux plans de coupe, ils n'ont pas été faits avec le 3D, hein, ils ont été faits manuellement. Alors, il y a une chose qui différencie bien les deux, c'est la position de cette image, de cette zone hypoécogène, vous voyez, entre la vésicule et l'estomac. Sur les deux plans de coupe parasagittaux, droit et gauche, l'estomac il est près de la coupole. Alors qu'à droite, la vésicule, elle est beaucoup plus loin de la coupole pour une simple raison, c'est qu'entre la coupole et la vésicule, il y a le foie. Như vậy thì đến ngoài cái mặt cắt lên phải và trái này cũng nhìn sẽ có trong lưu ý cái là để ở phía bên phải nó sẽ đi qua tụi mật cũng là một cái cấu trúc dạng như trong đó ở đây phía bên phải là tụi mật còn phía bên trái là mình sẽ có một cái cấu trúc gì nhưng mà đó là dạ dày và hai cái này nó có một cái điểm khác biệt chủ yếu thứ nhất là cái dạ dày là mình sẽ thấy nó nằm rất là gần ở sát và con mình trong cái ngược lại tụi mật thì mình sẽ thấy nó nằm rất là xa con mình vì đơn giản thì chỉ ở đây là nó sẽ có cái gan sau đó nó để tụi mật. Et sur l'iconographie que demande le comité technique de l'échographie, c'est essentiellement cette coupe-là parasagittale gauche, parce qu'elle permet d'affirmer, d'éliminer une anomalie de la coupole et de positionner le rein. Trên cái hình ảnh sagittal trái này là mình sẽ cho mình được là cái hình ảnh tương đương của con măng mình tim phía bên trái và cái phần trái. Donc, l'exploration de l'abdomen au niveau fœtus passe par à la fois l'exploration de la périphérie, c'est-à-dire des parois abdominales, mais aussi du contenu intra-abdominal qui va de la coupole, de l'interface thoraco-abdominale jusqu'au pelvis avec la vessie. Như vậy thì tại sao mình phải nãy giờ mình nhắc lại cho thấy được cái hình ảnh con măng? Tại vì một cái phản xạ vô cùng của thai nhi là nó phải đi từ ngoài vào trong, từ trên cao xuống đến thấp, từ ngoài đây là từ cái liên tục của giá thành bụng cho đến cả cái cấu trúc bên trong nó có bình thường hay không, và từ trên xuống đến tức là từ cái con măng nó có bình thường hay không để tầng vị trí của cái đầu đó là cái ba con phản xạ cái con bụng. Alors, il y a un autre plan de coupe, qui est un coupe frontale, mais qui est difficile et qui doit simplement servir qu'en roue de secours. Lorsqu'on n'arrive pas, parce que le dos gêne en coupe sagittale ou axiale, on peut utiliser le plan de coupe frontale, c'est-à-dire qui passe par les deux reins en avant du dos. Ici l'axe vasculaire, les deux reins de part et d'autre du rachis. On ne va pas voir normalement sur ce plan de coupe-là. Trên cái mặt các corona này thì mình sẽ thấy được là hai phần là hai bên do cái cột sống nó đóng con đi lên mình thấy được một con trên cột sống con là ngay ngang góc thần thì mình sẽ thấy cái cột sống mình thấy hai cái thần và ở dưới đây là cái mặt phẳng đầu L'élément de l'exploration de l'arbre rénio-urinaire, c'est la différenciation corticomédulaire avec visualisation de la capsule
des colonnes de Bertin et des pyramides de Malpighi. Như vậy một cái phản xạ thiên thạch thần xưa cho nên phải thấy được là cái báo thần nó tăng thần liên tục tương đương như đấy cái tổ lúc như vô thần trong kiểu tùy thần các cái vỏ thần cũng có cả một cái ruộng đất đai ở đây. Et donc l'exploration de la cavité piélique va se faire essentiellement sur le plan de coupe axial et on ne fera pas de mesure sur le plan de coupe sagittal parce que c'est source d'erreur. C'est sur ce plan de coupe-là que la référence va être faite. Sau khi khảo sát báo thần như vô thì chúng ta sẽ khảo sát đến là cái hệ thống đai đề thần và đai đề thần thì mình sẽ khảo sát cái hai bằng cách cái bằng cách dọc và bằng cách ngang ở đây nhưng mà đối với đó là mình chỉ sử dụng duy nhất là đó trên bằng cách ngang ở đây cái bằng cách dọc đây nó sẽ cho cả cái số đó sai số mình không sử dụng. Et donc la mesure des bassinées des cavités piéliques, elle est variable au cours de la grossesse. Alors il y a des différentes courbes de référence. Moi je dis, pour se souvenir facilement, vous prenez les mois de grossesse et la cavité piélique correspond au mois. C'est-à-dire qu'au 5e mois, ça va faire maximum 5 mm, 6e mois 6 mm, 7e mois 7 mm, au 9e mois 9 mm, sans que ça devienne nécessairement pathologique. Et surtout, lorsqu'on les mesure, il faut regarder la variation au cours de l'examen. Au début d'examen, on peut avoir une cavité piélique qui peut être petite ou grosse, et à l'inverse, en fin d'examen, la cavité piélique bouge tout simplement parce qu'il y a un flux de liquide à l'intérieur des voies urinaires. Si ça change, c'est bon. Oui, voilà. Hein? Donc si ça change, ça veut dire qu'effectivement, le rein il fait son travail. Thì đây cái số đó của đai về thần thì nó rất là nhiều cái tương đóng cái bạn tham chiếu khác nhau nhưng mà để nhớ thì thầy cũng không nhớ mà thầy có một cái nào đó là mình sẽ từ đó cái ưu điểm từ sau của về thần trên mặt các ngang đó và mình đổi nhiều về cái tuổi thái và đến các tháng ví dụ mình thấy đến cái thái đó là 30 tôn, 28 tôn, 28 tôn cái tương ứng với. Vous voyez là, il y a différents papiers qui montraient les variations qu'il peut y avoir. Như vậy thì cái đường kính lớn nhất được sau đây thì có thể là một cái thái 7 tháng nó sẽ là 7 mm, rồi cái thái 6 tháng thì sẽ là 6 mm. Như vậy thì nó rất là dễ nhớ. Và một cái điểm bóng trong thái nữa là mình phải quan sát cái sự thay đổi kích thước hay là cái cử động của cái đai để trong quá trình khám phá. Ví dụ lúc mình vừa đặt đôi do vô mình thấy hai cái thân lên cái bề thân nó nhỏ hoặc là nó lớn nhưng mà khám một lúc sau nó hơn 5 phút thì mình thấy nó thay đổi nó xẹp lại hoặc là nó to ra luôn. Như vậy thì chúng ta nó làm việc nó có cái cử động đai để làm như vậy thứ tư không phải là mình chỉ đưa các tháng vào một cái số đo của mình vào một lần đó. Donc on peut faire des biométries au niveau du rein en utilisant des courbes qui ont été faites par Michel entre autres, qui montrent pour permettre de calculer le volume du rein, on mesure la longueur du point de vue transversal et l'épaisseur. Như vậy thì mình có thể đo các cái chỉ số sinh trắc học của thần thì mình sử dụng hai cách dọc và ngang để mà cách dọc mình đo hay số đo và ở trên mặt cách ngang mình đo cái chiều sau. Et les machines vous calculent automatiquement le volume rénal. Và cái máy xâm là sẽ tự động đo cái thể tích của thần rồi nhiều về các cái tương đống năng chỉ. Donc voilà, ça c'est l'indispensable du deuxième trimestre. On peut voir d'autres choses. Đó là những cái mà cổ phiếu nguyên tắc buộc phải phản xạ trong Et on parle de diagnostic. Donc, eh ben, on va prendre l'ensemble des éléments à partir de la bouche, parce que l'examen de l'abdomen, c'est l'examen du tube digestif. Au niveau de la bouche, eh ben, on va voir la langue. Như vậy thì cái khảo sát cổ thì nó liên quan đến cái khảo sát tiêu hóa cho nên là mình vừa khảo sát cổ nhưng mà mình phải vừa tìm cái sự liên quan kiểu từ ống tiêu hóa từ phía trên miệng cho xuống đến tầng vị trí của môn thì ở đây là thấy cái lưỡi là Le bord postérieur du palais, cái bờ sau của khẩu cảng cứng. la déglutition, Cái sườn lỗ của rạng. le pharynx
avec toute la partie supérieure de l'oropharynx, où on voit ici, donc là c'est l'oropharynx, ici pareil, en utilisant des techniques de 3D, avec l'oropharynx, ici la trachée qui s'en va comme ça, et on va le voir en coupe transversale, les pentes vocales. Tiếp theo là cái có cái vùng hầu, thì vùng hầu là có nhiều ba vùng khác nhau, hầu mũi, hầu miệng, có cái vùng ấy thì ở đây là cái hầu miệng, ở đây ví dụ trên mặt các vùng này là đây đại khái là ba cái sau đây là đây khi mà mình chuyển qua mặt các ánh sáng thì mình có thể để dễ hơn. Donc voilà, vous voyez, on voit ici dans les cordes vocales, vous voyez, là, on va les voir apparaître à un moment donné, et voilà. D'accord? Alors, on va les avoir tout simplement parce que lorsqu'on fait l'examen, il ne faut pas aller trop vite. Si on va trop vite, eh ben, on ne va pas les voir. Mình thấy được cái nặng từ đầu cái thái độ của cái thắng của vùng hầu thì ở đây là mình phải thắng từ từ, tức là mình thêm cái đầu do lại để mình có sẵn cái từ đầu vấn đề, còn nếu có thắng mình quẹt nhanh quá, nếu cái từ đầu trên đây có mình sẽ làm thấy cái nặng này được. C'est près de ce plan de coupe-là que l'on va explorer la thyroïde. Và cũng trên cái mặt các nhà nó cổ này mình sẽ khảo sát sự giảm của thai. En descendant au niveau thoracique, on va essayer de voir l'œsophage. Ví dụ cũng được mình sẽ khảo sát từ còn. Qui se trouve sur le plan frontal entre l'aorte et la zygos. Đây là cái mặt các corona nhưng mà tôi hình dung là đây là đầu mặt trụ, đây là cái mặt lớn và cái từ còn là sẽ nằm nhiều hai cái cổ lúc này. Avec un petit peu de chance, on va avoir du point de vue dynamique, vous voyez l'œsophage qui est là, et vous voyez, on voit la vidange vers le bas. Alors j'ai mis dans les deux sens, hein. La tête elle est là sur ce cliché-là et la tête est là de ce côté. Vous voyez, on voit l'œsophage qui se vide, et il se vide bien dans le bon sens, dans le sens du haut vers le bas. Voyez, c'est bien vers le bas. Ouais, là, oui, j'ai volontairement mis les clichés à l'envers pour pouvoir pour dire que, bah, effectivement, là, sur ce cliché-là, la tête est là, et sur ce cliché-là, la tête est là. Donc, lorsqu'on regarde, vous voyez, sur ce cliché-là, la tête est là, et ça se vide bien dans ce sens-là, vers le bas. Alors que sur ce cliché-là, la tête est là et ça se vide bien. Et on voit un moment. On le voit bien peut-être. Voilà, là, vous voyez, ça se vide bien vers le bas. Donc, deuxième structure visible au niveau de l'abdomen, c'est le foie. Et là, au deuxième trimestre, il a son importance parce que dans certaines pathologies infectieuses ou dans la nasare, où on peut avoir des augmentations du foie, de taille du foie. Cái cổ trục Việt Nam nó là sản phẩm đi máy rồi là giá thì giá nó rất là quan trọng trong một số tốt thương là nhịp trung thì mình một số lần khác thì mình có thể thấy là giá nó lớn hơn cái thường. On va prendre comme référence à la fois la coupe transversale habituelle et la coupe parasagittale droite. Et c'est sur la coupe parasagittale droite que l'on va mesurer la flèche hépatique en prenant en avant de la vésicule jusqu'à la coupole diaphragmatique. Cái này là các bạn có thể sử dụng để mà khảo sát cái giá và các ASEAN để mà nói cho cái bộ mà các thứ hai là Sagittarian cần nhiều phải và đây thì mà các Sagittarian cần nhiều phải nên mình sẽ sử dụng nó để mà nói cho cả hồ gan trong trường hợp là cái giá nó lớn và cái cách đó là mình sẽ đo từ cái phía trước mình lấy một cái đường ở đây mình đo đó mình để tầng là từ một con mắt chứ không phải là như thế này. Et donc, on profite sur le plan de coupe axial de
de repérer la vésicule qui se trouve dans la boucle de la bifurcation du sinus fort. Vous voyez, la vésicule était là. Là, on a l'estomac, le pylore. On va repartir dès le départ. Vous voyez, la bifurcation du sinus fort